Iran tiếp tục làm dấy lên làn sóng lo ngại mới tại Trung Đông khi phát động các cuộc tấn công nhằm vào nhiều quốc gia láng giềng, vùng vịnh sau đợt không kích mới của Mỹ nhằm vào các mục tiêu quân sự của Tehran. Diễn biến này được đánh giá là một trong những bước leo thang nghiêm trọng nhất kể từ đầu năm, làm gia tăng nguy cơ xung đột lan rộng trên toàn khu vực. Các quốc gia vùng vịnh đồng loạt nâng mức báo động an ninh, trong khi thị trường năng lượng thế giới lập tức phản ứng trước, nguy cơ gián đoạn nguồn cung dầu mỏ từ eo biển Hormuz, tuyến hàng hải chiến lược vận chuyển khoảng 20% lượng dầu giao dịch toàn cầu. Theo các nguồn tin quốc tế, quân đội Mỹ đã tiến hành một chiến dịch không kích quy mô lớn nhằm vào hàng loạt cơ sở quân sự của Iran. Các mục tiêu bao gồm căn cứ tên lửa đạn đạo, kho chứa vũ khí, cơ sở sản xuất và triển khai máy bay không người lái, cùng nhiều trung tâm chỉ huy được cho là phục vụ hoạt động quân sự của Tehran. Washington tuyên bố chiến dịch được thực hiện nhằm đáp trả các vụ tấn công gần đây vào tàu thương mại hoạt động tại eo biển Hormuz, cũng như các hành động mà Mỹ cho là đe dọa trực tiếp đến lực lượng và đồng minh của mình trong khu vực. Thì vài giờ sau các cuộc không kích của Mỹ, Iran tuyên bố phát động chiến dịch trả đũa. Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC cho biết họ đã phóng nhiều tên lửa, đạn đạo và máy bay không người lái về phía các mục tiêu quân sự liên quan đến Mỹ tại khu vực vùng vịnh. Mặc dù Tehran khẳng định các cuộc tấn công chỉ nhằm vào các cơ sở quân sự, nhiều quốc gia trong khu vực vẫn phải đặt toàn bộ hệ thống phòng không vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu cao nhất. Tại Qatar, Bahrain, Kuwait, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, UAE và Oman, còi báo động phòng không liên tục vang lên trong đêm. Người dân tại nhiều thành phố được yêu cầu hạn chế ra ngoài và trú ẩn trong các khu vực an toàn khi lực lượng phòng không đánh chặn hàng loạt mục tiêu trên không. Các hệ thống Patriot và THAAD do Mỹ triển khai tại khu vực được kích hoạt để đối phó với các đợt tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái. Giới chức Bahrain xác nhận nhiều vật thể bay đã bị đánh chặn trước khi tiếp cận không phận nước này. Trong khi đó, Qatar thông báo một số khu vực gần căn cứ quân sự đã ghi nhận các vụ nổ lớn nhưng chưa có báo cáo chính thức về thương vong. UAE cũng triển khai các biện pháp bảo vệ bổ sung tại những cơ sở dầu khí và cảng biển chiến lược nhằm đề phòng nguy cơ bị tấn công tiếp theo. Một trong những diễn biến đáng chú ý nhất là tuyên bố của Iran về việc tiếp tục siết chặt hoạt động tại eo biển Hormuz. Đây là tuyến vận tải năng lượng quan trọng bậc nhất thế giới, nơi mỗi ngày có hàng chục triệu thùng dầu thô và khí tự nhiên hóa lỏng được vận chuyển đến các thị trường châu Âu và Bắc Mỹ. Bất kỳ sự gián đoạn nào tại khu vực này đều có thể tạo ra những cú sốc lớn đối với giá năng lượng toàn cầu. Song song với các cuộc tấn công bằng tên lửa, nhiều báo cáo cũng cho biết một số tàu thương mại hoạt động gần eo biển Hormuz đã bị ảnh hưởng bởi các vụ nổ hoặc hỏa lực chưa xác định. Một tàu container phải phát tín hiệu khẩn cấp sau khi xảy ra hỏa hoạn trên bong, buộc toàn bộ thủy thủ đoàn phải sơ tán. Những diễn biến này khiến nhiều hãng vận tải biển quốc tế quyết định thay đổi lộ trình hoặc tạm thời ngừng khai thác qua khu vực nhằm bảo đảm an toàn. Các thị trường tài chính phản ứng gần như ngay lập tức. Giá dầu thô Brent và WTI đồng loạt tăng mạnh khi giới đầu tư lo ngại nguồn cung dầu từ Trung Đông có thể bị gián đoạn. Giá vàng cũng tăng do nhu cầu tìm kiếm tài sản an toàn gia tăng, trong khi nhiều thị trường chứng khoán và châu Âu ghi nhận những phiên giao dịch đầy biến động. Các chuyên gia kinh tế nhận định rằng nếu căng thẳng tiếp tục leo thang và hoạt động vận tải qua eo biển Hormuz bị gián đoạn trong thời gian dài, giá dầu hoàn toàn có thể tăng lên mức cao mới. Điều này sẽ kéo theo chi phí vận chuyển, sản xuất và giá hàng hóa tăng trên phạm vi toàn cầu, gây thêm áp lực lạm phát đối với nhiều nền kinh tế vốn đang trong quá trình phục hồi. Bối cảnh dẫn đến cuộc đối đầu lần này bắt nguồn từ chuỗi căng thẳng kéo dài giữa Mỹ và Iran liên quan đến chương trình hạt nhân, các nhóm vũ trang được Tehran hậu thuẫn, cũng như những vụ tấn công nhằm vào tàu thương mại trong khu vực. Dù từng có những nỗ lực ngoại giao nhằm hạ nhiệt tình hình, các cuộc đàm phán đều không đạt được kết quả bền vững. Washington nhiều lần cáo buộc Iran đứng sau các vụ tấn công vào tàu thương mại và các căn cứ có sự hiện diện của lực lượng Mỹ. Ngược lại, Tehran cho rằng Mỹ liên tục vi phạm chủ quyền của Iran thông qua các cuộc không kích và sự hiện diện quân sự ngày càng gia tăng tại Trung Đông. Chính quyền Iran cũng cảnh báo rằng bất kỳ quốc gia nào cho phép Mỹ sử dụng lãnh thổ để tiến hành các cuộc tấn công nhằm vào Iran đều có thể trở thành mục tiêu đáp trả. Điều khiến giới quan sát đặc biệt lo ngại là phạm vi của cuộc xung đột đang ngày càng mở rộng. Nếu trước đây các cuộc đối đầu chủ yếu diễn ra thông qua các lực lượng ủy nhiệm tại Iraq, Syria, Lebanon hay là Yemen, thì hiện nay các cuộc tấn công đã trực tiếp tác động đến nhiều quốc gia vùng vịnh. Điều này làm gia tăng nguy cơ các nước trong khu vực bị cuốn vào một cuộc xung đột quy mô lớn hơn. Các chuyên gia quân sự cho rằng cả Mỹ và Iran đều đang cố gắng gửi thông điệp răn đe lẫn nhau, song nguy cơ xảy ra tính toán sai lầm là rất lớn. Chỉ cần một tên lửa rơi trúng khu vực dân cư hoặc một cuộc tấn công gây thương vong lớn, đối với lực lượng Mỹ hoặc đồng minh cũng có thể dẫn đến các hành động trả đũa mạnh mẽ hơn, khiến vòng xoáy xung đột tiếp tục leo thang. Trong khi đó, cộng đồng quốc tế đang kêu gọi tất cả các bên kiềm chế. Liên Hợp Quốc cùng nhiều quốc gia châu Âu và châu Á đã thúc giục Mỹ và Iran quay trở lại bàn đàm phán nhằm tránh một cuộc chiến có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng đối với hòa bình và ổn định khu vực. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại vẫn chưa có dấu hiệu rõ ràng cho thấy hai bên sẵn sàng giảm căng thẳng.
Những diễn biến mới nhất cho thấy Trung Đông đang bước vào một giai đoạn đầy bất ổn. Không chỉ an ninh khu vực bị đe dọa, nguy cơ ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng năng lượng và thương mại toàn cầu cũng ngày càng hiện hữu. Trong những ngày tới, mọi động thái của Mỹ, Iran cũng như các quốc gia vùng vịnh sẽ tiếp tục được cộng đồng quốc tế theo dõi sát sao, bởi chỉ một diễn biến ngoài dự tính cũng có thể làm thay đổi cục diện an ninh và kinh tế của toàn thế giới.